So at least we have the option of getting afflicted or not getting afflicted. So, okay, let's go for it. Yes. I can't do it. Vicky, 2 weeks ago, Vicky told me that we were talking about air, and she said, well, she's going to ship some air down here. I told her, wait, better talk to Master before. No, she talks a lot. She doesn't do it. Yes. Typical. Typical lay people. They won't do anything. So I believe when I see it. Yeah. Sangha with great virtue, out of compassion, for the sake of this assembly and all living beings, please turn the wonderful Dharma will to teach us how to leave suffering, attain bliss and birth and death, and quickly realize non-birth. Cung kính đại đức tạng tình, vì đức pháp hội cập nhật thiết chúng sanh, tình chuyên diệu pháp luân giao đạo ngã môn, như sanh tự đi vô đà la,
chứng vô sanh. Homage to the blessed, noble and perfectly enlightened one. Namo Saranto Suche Doye Ola Hodi Samyao Samputo Xie. Namo Tát Đa Tha Toya Daya Arahade Tam Hiệu Tam Bồ Đà Tọa. The unsurpassed, deep, profound, subtle, wonderful Dharma in 100,000 million aeons is difficult to encounter. Now that I've come to receive and hold it within my sight and hearing, I vow to fathom thus come one's true and actual meaning. Vô thượng thâm thâm vi diệu phá bá thiên vạn kiếp năng tao ngộ. Ngã kim kiên vắc đắc thọ trì. Nguyện dạy Như Lai chân thật nghĩa. Buddhas and Bodhisattvas, Venerable Shenhua, Venerable Srinis, all good advisors, Amitofo. Thưa cô Bạch Tháp, kính thưa Thượng Tiên Hóa, kính thưa quý vị sư cô, kính thưa quý vị thiện tri thức, một Phật. You didn't see what happened, but the terror just bowed to Master Shenhua. Quý vị cũng thấy đó, với cái thằng tày trời đó nó mới lại ông Tiên Hóa, tự động nó lại on his own. Tự ý nó làm. Hay dễ sợ, đem đương đến tới chùa có lợi dễ sợ không? You see how wonderful it is to bring children to the temple. They get to do all kinds of good stuff on their own. Tự ý nó làm mấy chừng hay. You can't teach them. We in the Medicine Master Sutra lecture on slide 357, ở số 357. We're looking at getting some new projectors. So that's why we darken the rooms. Đang kiếm mấy cái máy projector mới, tại vì đã làm quý vị cực khổ 2 năm rồi. 2 năm rồi là bắt nhì cứ nhíu mắt. Không nói cái gì. So for the last 2.5 years, 3 years, I've been forcing you to squint your eyes every time you look at the screen here. So that's why we're doing some comparison. You know, actually, this is not as good as I'm sure as a projector. Is that right, Randy? Yeah. The color is not. Huh? No, the room. Yeah, but his shows clear. The color is much more vivid than his. When we're trying to determine what kind we're getting, so ours is really the top of the cheaper kind, top the line, in terms of specs. So the next one has to be HD. Anyway, so we're thinking of getting a bigger screen here with a projector there. So that would be nice, because you can't even see. You can't see the nice patterns of these slides here. Quý vị cũng thấy được cái đẹp của này. Khi xem nó đẹp, it looks good on the design is very artistic, but it doesn't show up on the screen. When it's dark like this, it's not bad, right? Huh? No? I can just read it. Usually I can't read it at all. I can just read it. Yeah, barely, huh? Yeah. Anyway, we'll so many things to take care of. Okay. We are in the area where we talk about precepts, where kinh đang nói về cái phần giới. Precepts. Let me go back to the screen here.
I went back to 353, slide 353, where the sutra says that people receive and uphold precepts, such as the 5 precepts, the 10 precepts, the 400 precepts, the 250 for the monks, and the 500 precepts of the bhikshuni. And people, when they receive precepts, they violate them. Kinh Đức nói là cái phần là quý Phật tử quy xong rồi thọ giới, thì thọ chẳng hạn như ngũ giới, hoặc là 10 giới, hoặc là Bồ Tát giới, tỳ kheo giới hoặc tỳ kheo ni giới. Thì khi mà thọ giới á, cái chuyện đương nhiên xảy ra là quý vị phải phạm giới. No two ways about it. Mỗi lần thọ giới á, cái pháp Phật nó vậy đó. The Buddha Dharma is such that the precept Dharma is something that you break. Sự thật của những cái giới là cái mà quý vị phải phá giới. Okay. Tại sao nó bị đó dữ vậy? Why is that? Because you need. Tại sao cái giới mà ác dữ vậy? Every time you break precepts, you plan to cease to go to the house. Mỗi lần quý vị phá giới là quý vị đọa địa ngục, tạo cái nhân để đọa địa ngục. Then why did the Buddha create that kind of dharma so that you can go to the hells? Tại sao mà Phật kiết mấy giới làm gì? Để quý vị xuống địa ngục lẹ hơn hả? Thì con nghĩ là sao vậy? Why is that? She says, actually, originally there's no precepts. She's right. Originally, when the Buddha allowed for left home people, khi mà Phật cho phép những người xuất gia với Phật á, thì Phật lúc đó mấy người ta được làm tỳ kheo ni mà không có giới gì. Back then, there are monks and nuns. But there were no precepts whatsoever. And then, among his disciples, there's some naughty monks and nuns. Trong cái nhóm mà được Phật tử đệ tử xuất gia của Phật á, thì có mấy ông tỳ kheo tầm bậy, mới có mấy sư cô tầm bậy. And they started misbehaving. Họ làm bậy. Thành ra Phật mới nói không được. So the Buddha. So when they started being naughty, their counterparts complained. Thì khi mà họ làm bậy, thì những cái người mà tỳ kheo khác, người tỳ kheo ni khác mới là than phiền với Phật. Nói ông kia làm bậy quá, cô kia bậy quá. Okay. So they complained about it. So the Buddha had no choice but had to create precepts to forbid these kinds of actions. Thành Phật mới cần phải kiết cái giới để cấm làm bậy như vậy. Because what happened is when the first thing, the nature of the precept is that they prevent you from causing afflictions to others. Là cái pháp, cái giới nó hay đầu tiên hết á. Lý do có giới là tại vì cái giới mình giữ giới để mình không tạo phiền não cho người khác. That's the nature of the precepts originally. Thành cái giới nó hay đặc biệt cho đó. Nó tạo ra để giúp người khác. Okay, so so that's how precepts came about. As over time, more and more monks and nuns joined the order, and then the more the merrier. They started to more of them started to misbehave. That's how the precepts came about. Thành ra càng ngày càng có đông người xuất gia, thì càng ngày càng có nhiều người phá giới. Và càng phá giới thì càng phải kiết giới thêm để mà cấm người ta phá giới. And that's why they are precepts. Okay. And then of course there are left home people. Sau đó rồi có mấy người tại gia tới tham nhập
thâm nhập thành tu chung nữa. Thành ra mấy người tại gia lại cũng phá giới nữa. So they cũng làm bậy nữa. So they left the lay people then join us and then to cultivate, and then they also are naughty themselves. That's how the Buddha had to create more precepts. Phật phải kiết thêm nhiều giới cho người tại gia nữa để quý vị bớt làm bậy. Okay? Naughty. Okay? And so that's why the precept dharma is like you can receive 5 precepts. Như về người bên Phật và Phật tử thì có thể thọ được ngũ giới, người for cho những người tại gia. So the lay people can receive the 5 precepts. Highly recommended. Or you can take the 8 precepts, hoặc là có thể thọ bát quan trai giới. Okay. Bát quan trai giới là gì? Bát quan trai giới là cái giới mà người tại gia có thể thọ để thử cuộc đời người xuất gia. So what are the 8 vegetarian precepts? It's a wonderful dharma that enables lay people to try out the lifestyle of a left home person for a short duration. Okay? So instead of making you shave your head like us, you're allowed to keep your hair. Okay? But you keep the same precepts. Thành ra những người trong cái bát quan trai giới đến ngày đó, cái thời gian đó thì những người tại gia có thể tới thử sống thôi, không cần phải cạo trọc đầu như người xuất gia, nhưng đều cái giới giống như người xuất gia, ngoài ra một cái thôi. They keep the same precepts as the novice monks and nuns, except for one. Họ có quyền giữ được một cái giới, giữ giới hết tất cả giới người sa di đi, trừ ra một giới thôi. Giới nào thưa cô? Which one is that? Anyone knows? Giới gì thưa cô biết không? Cười, bị bắt quả tang rồi. Nhớ gì đâu, không nhớ mấy cái quan trọng nhất. Sao dạy người ta được nếu mà không biết cái giới gì? Huh? I caught her again red-handed. She's only worried about the high and lofty principles, not the fundamental principles. Giới giữ tiền. Có không? Oh, she said there's one. I said, oh my God. Okay, she got me red-handed, worrying about the lofty principles, not the fundamental one. Giới gì bây giờ? Hả? Đâu có giới giữ tiền. Không có tầm bậy. Không có giới giữ tiền. Có quyền giữ tiền. Chứ họ đói họ lén ra họ mua đồ ăn, sao họ mua đồ ăn được? Hả? Những điều không có giới giữ tiền. Không được xoa nước hoa thôi, chứ còn vẫn có quyền giữ tiền như thường. Coi lại đi. Anyway, we disagree on our recollection. I remember that you don't need to keep the money precept. You can keep money. And she says, no, they can't. I'm saying that you have to keep money because some of you will sneak out and go and buy some ice cream next door. That's why you need to touch money. Phải lén đi mua cà rem, ăn cà rem, ngày nóng ăn cà rem nhưng thôi sao? Thành phải giữ tiền chứ. Phần lớn không phải lén ra mua ăn. The majority of the 8 vegetarian precept holdies, they all sneak out and buy stuff to eat. Phần lớn những người mà thọ bắt con trai giới đều phải là lén ra đi mua đồ ăn hết. Thành phải cần cái giới tiền đó. I'm kidding. Anyway, so the people can try it out for 8 vegetarian precepts. The nice thing about 8 vegetarian precepts is that it plants the causes for you for rebirth in the Western bliss pure life. Giữ bát quan trai giới, cái pháp nó quan trọng tại nó giúp mình vãng sanh. Nếu mình giữ được cái giới bát quan trai đó một ngày một đêm đó, trong thời gian mình hứa mình giữ nó, mình sẽ vãng sanh. If you hold the 8 vegetarian precepts purely for that period, one day, one night, whatever, okay, you will be reborn in Western bliss pure life. Don't need to do anything else. You got it made.
tu thành một cái là đi chơi, thả ra, đi làm bậy thả ra, trước sau mình sẽ vãng sanh. Okay. Không biết vãng sanh đời này không, đó ông Phật không nói rõ như. The only problem is the sutra doesn't say whether you'll be reborn this very lifetime or not. It only says you'll be reborn in the Western bliss sphere. So maybe further research I find out more. Nhiều khi tôi nghiên cứu tiếp và tôi rõ hơn để quý vị đỡ lo, đúng không? I will try to research it more deeply so to make sure that to find out whether it's this lifetime or next lifetime. We're not sure. I'm not sure on that. Okay. And then there are the novice monks' precepts and nuns' precepts. Xong cái giới sa di và sa di ni. 10 precepts. Okay. Tôi nhớ lộn là tiền đó các bạn cái gì. Anyway, so you take the 10 precepts. Among the 10 novice monk precepts is the precepts against smoking. Trong cái 10 giới sa di ni đó thì có cái giới là cấm hút thuốc. Alright. Ngày đó là không được, cái người sa di không được hút thuốc, uống rượu. So the novice monks and nuns are not permitted to drink or smoke. Drink alcohol or smoke. Okay. And then later on when they become fully ordained, sau khi mà được thọ cụ túc giới rồi á, thì bỗng nhiên cái giới mà uống rượu với hút thuốc nó biến mất. When you become a monk and nun, you see the monk precepts and nun precepts. That precepts against smoking and drinking disappears. There's no such a precept. Đúng chưa? Thì kheo giới thì chỉ kheo ni tôi không biết, là tôi không rõ cái đó, tại nó có 340 tháng nhiều quá, tôi đọc không thấy. Mấy cái linh tinh nó quan trọng lắm. Anyway, so the women and the monks and the nuns, there is no precepts against prohibiting them from smoking and drinking. That's why monks and nuns do smoke and drink. Bởi vậy mấy người tăng mới đi họ uống rượu với là hút thuốc. Know anyone like that? Có biết ai quen người như vậy? Nhiều phải không? Sao mà cái người mà xuất gia mà tại sao cái người thầy mà nặng cái này để tới xuất gia xong mà còn hút thuốc mà còn uống rượu mà cho xuất gia? So she asked, so how can you allow a fully ordained monk to drink and smoke alcohol? Đâu có giới cấm đâu. Because người ta trả lời đâu có ai cấm đâu, Phật đâu có cấm. Phật cấm làm đủ chuyện mà đâu có cấm hút thuốc uống rượu đâu. Thì cho tôi nói một tí nhé. So the answer is that the Buddha does not prohibit drinking or smoking in the bhikshu precept and bhikshuni precepts. We have a lot of prohibitions already. Can't we take easy for a little bit? Được không? Tại sao sư cô không hút thuốc? She says it doesn't look good, and then you have a bad habit that will cause problems later. A lot of monks and nuns who smoke and drink. Những người mà xuất gia mà uống rượu với uống thuốc đó, ta viện cớ là không có giới. They say you have to show me a precept that prohibits me from smoking and drinking. There's no such a precept. Nó hỏi là trong cái giới Phật triết giới nó rõ ràng nó là cấm uống rượu, cấm hút thuốc không?
thì không có giáo này, không có giới nào như vậy hết. Okay? There's no such a precept that spells it out that like clearly, but it is implied in the rest of the precepts. Nhưng đều cái phần còn lại những cái giới ấy, đều nói quanh nó coi không nên làm như vậy. Thành Phật có cấm thôi nhưng đều không nói rõ thôi. Okay. Another reason, có lý do khác nữa biết tại sao không? It's a Buddha's test. Cái đó là Phật dạy rất khéo. It's a Buddha very subtle teaching. Là sao vậy? Khéo như nào? You guys don't realize, quý vị không biết trong nghề đó, tại trong nghề của tôi á, you don't realize that for us lefthold people, monks and nuns are supposed to teach Shammis and Shaminis. Quý vị không biết ở trong nghề của tôi ấy, người xuất gia, người tỳ kheo ni ấy, là phải cúng người cho người Sayini. Okay, so we are the teachers. Chúng tôi là thầy của họ, thầy của mấy người Sayini. So if we teach them, we say you cannot smoke and drink. Nếu mình dạy tụi nó, mình nói là quý vị không được uống rượu, không được hút thuốc á. Whereas we are drinking and smoking, trong đó mình nữa, mình hút thuốc, mình uống rượu nữa. Thì sao? How is it possible? Dạy nó được không? Can we teach them like that? Good. Good. Yeah, but they're not going to listen. They're not going to take us seriously. Dạy được chứ không? Nhưng điều nó không tin mình thôi. Nó nghĩ là mình là người xuất gia thiệt sự. Okay. So it's very subtle teaching of the Buddha. It says just because you shave your head and you promise not to drink and smoke anymore, I give you a promotion. Now you go back to all your bad habits. Look at yourself. Thành ra cái khéo léo Phật dạy vậy đó là Phật không cần phải cấm hết tất cả cái gì hết. So the teaching is very subtle in that he does not need to spell out every single thing. We need to use our own discretion, our own common sense. Why is that from a Shami we're not supposed to smoke and drink, and then we give you promotion, and all of a sudden you can go back to all your bad habits and smoke and drink like usual before? So you're regressing. So why do we need to give you a promotion? Thành ra cái khéo léo của Phật ở đó là Phật nói mình người xuất gia, người Sayini thì không được uống rượu, hút thuốc. Rồi xong rồi khi Phật cho mình thăng lo mình từ Sayini lên thành tỳ kheo một cái mình cũng quyền đi uống rượu, uống thuốc lại như lúc cuối cũ. Tức là mình đi ngược, mình thoái bộ, chứ mình không có tiến bộ tí nào hết. Ta thăng lo làm cái gì? Cái gì Phật dạy cũng phải nói rõ ràng, cái gì mới không được làm nữa. Phải dùng cái lý trí mình biết chứ, đúng không? So in essence, the teaching is that even though it's not spelled out specifically in the bhikshuni precepts, we also supposed to observe the Shamini precepts as well. Tại mặc dù trong pháp của Phật không triết ra là cái pháp người xuất gia, người tỳ kheo thì phải có những cái giới như vậy, như là người tỳ kheo phải giữ cái giới người sa di luôn nữa. So that's why my answer to those people who say, how come, show me a precept that prohibits me from drinking alcohol and smoking? I show them a Shamini precept. That's the precept right there that forbids you. Thành cái người mà nói với tôi á, thầy cho tôi gặp nhiều người tỳ kheo làm như vậy đó. Thầy chỉ tôi cái giới nào mà Phật rõ ràng nói ra là cấm tôi không được uống rượu, cấm tôi không được hút thuốc á, thì tôi trả lời sao? Tôi nói là tôi chỉ cái giới của người sa di, tôi nói đây là cái giới mà Phật cấm quý vị đó. Tại mình tỳ kheo ni thì mình phải giữ cái giới của người sa di luôn nữa, chứ đừng có nghĩ là mình thăng lon là mình có quyền làm bậy được. Okay? This is a problem unresolved for the monks and nuns. Cái này vấn đề lớn đau đối với người tăng phải đi đó, tại vì nhiều tăng đi cứ thoải mái uống hút thuốc, uống rượu hoài, tại vì họ nghĩ không có giới.
And this is very common mistake in the monks and nuns. You know, they say, I will abstain from doing this for a while I'm Shamini, and then when I become a fully ordained monk or nun, then I go back to all my bad habits. Mình có nhiều người nghĩ như vậy, mình cứ lén sa di đi không sao, mình chỉ khó không làm bậy thời gian thôi chứ. Khi được thăng lo một cái là cứ tha hồ làm bậy. Okay? Okay. Now, the nature of the precepts, and then also the Bodhisattva precepts. Rồi có cái giới Bồ Tát nữa. Okay. Now, it's way beyond the realm of this lecture here. Những cái giới thì nói qua loa chỉ vì cho vui thôi, chứ còn nói chi tiết quá thì không đủ thời giờ mà nói. Để có cái giới Bồ Tát nữa, thì cái giới Bồ Tát nó đặc biệt cái chỗ là cái giới Bồ Tát nó còn dễ phạm hơn là giới tỳ kheo nữa. The Bodhisattva precepts much easier to break them even than the bhikshuni precepts. Much easier. Giới Bồ Tát đùng một cái là phạm ngay lập tức. The nature of the Bodhisattva precepts is that you can't even sneeze without breaking precepts. Practically. Okay? So what's the point in the creating precepts? Như vậy dạy cái pháp, dạy cái pháp, cái giới pháp làm gì? What's so great about it? Nó lợi gì đó? Tôi hỏi tôi lúc trẻ tôi nói nó là ác quá, tại vì cứ cho tôi bắt tôi phạm thọ giới xong rồi tôi cứ phạm giới rồi xong cứ phạt tôi hoài. I would tell you that when I was in my younger days, I was very bitter about it. I said, you make me receive these precepts, I don't understand any of them. Okay? And then the moment I understand them, I realize I'm breaking them left and right. And then you punish me for breaking precepts. That's not very kind. Hơi ác đó nha. Tại sao vậy? Vậy con? Ai mà dám xuất gia? Ai mà dám tu? Ai mà dám thọ ngũ giới? So who would dare take the 5 precepts now? You're going to break them. Thọ làm gì? You ask the Chinese. Hỏi những người Tàu, nó nói đừng có thọ giới. Xả giới đừng có thực, không được thọ. If you're going to break the precept, you cannot receive the precept. I say you receive the precept and you break them anyway. Tại sao? Ai mà dám thọ giới vậy? Tôi bỏ luôn, tôi không dám theo làm Phật tử nữa. Tôi nói Phật tử mà tôi phải làm, tôi quy xong rồi tôi phải thọ giới, mà tôi không dám thọ giới thì tu làm gì? Tội gì mà tu? Yes. One thing I can see is it creates a friction between the automatic behavior and the standard which is you can aspire to. Okay. And you continually in the struggle. This in itself creates energy. And what you do with the energy is something else again. Okay. Yes. Let me translate into Vietnamese first. Ông nói là khi mình thọ cái giới, mình phá giới, mình có sự mâu thuẫn trong người mình. Thành cái đó là cái điều tốt. Mà sao giải quyết mâu thuẫn là chuyện khác nữa. Ông chỉ biết cái chuyện đó thôi. Okay. Yes. Jimmy. Why would you want to take the 5 precepts? We use it as a